Trái ngược với đối thủ khi mà họ đã thay đổi tới 6 vị trí, thì ngày hôm nay huấn luyện viên Firdaus Qasim có 2 trường hợp không thi đấu ngay từ đầu so với đội xuất phát ở trận đấu gặp Timor Leste. Một trong 2 sự thay đổi người hướng đến vị trí tiền vệ trung tâm, khi mà ngày hôm nay số 6 ông UN được đá chính ngay từ đầu, và cùng với đó là trường hợp của cầu thủ mang áo số 11 là Aziz bin Junaidi. Như vậy là so với trận đấu gặp Timor Leste, chúng ta có thể thấy lượng cổ động viên Ultra của Thái Lan đã có mặt tại Rajagamatgala sau khi giải quyết xong những bất đồng với ban tổ chức SEA Games. Đây là lực lượng cổ động viên rất quan trọng với bóng đá Thái Lan trong những năm gần đây. Huấn luyện viên Thawachai, người đang dẫn dắt U22 Thái Lan, là huấn luyện viên cực kỳ giàu kinh nghiệm tại xứ Chùa Vàng. Thậm chí huấn luyện viên Thawachai đã từng thi đấu tại V-League cho câu lạc bộ Đồng Nai vào năm 2004. Đây là hình ảnh của những cầu thủ đến từ đảo quốc Sư Tử, U22 Singapore trong bộ trang phục toàn đỏ. Cũng giống như huấn luyện viên Thawachai, Firdaus Qasim là một nhà cầm quân cũng cực kỳ giàu kinh nghiệm của bóng đá Singapore. Ông đã có những năm tháng làm trợ lý cho huấn luyện viên Sundramothia của đội tuyển Singapore cũng như là đội tuyển Lào. Ladies and gentlemen, we kindly invite everyone to please stand and observe a moment of silence in remembrance of Her Majesty Queen Sirikit, the Queen Mother. Thank you. ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านขอเชิญทุกท่านร่วมยืนสงบนิ่งเพื่อร่วมถวายความอาลัยแด่การเสด็จสวรรคตสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ Cả hai đội tuyển U22 Thái Lan và U22 Singapore ở trận đấu ngày hôm nay đều được thi đấu trong bộ trang phục truyền thống của mình. Và lúc này thì U22 Singapore chỉ có một lựa chọn duy nhất là phải đánh bại Thái Lan. Trong khi đó thì với đội chủ nhà, nhiệm vụ của họ cực kỳ đơn giản. Một trận hòa thôi cũng đủ để giúp cho đội bóng này đứng đầu ở bảng A. Trong hiệp 1 thì U22 Singapore là những người ra bóng trước và họ sẽ bảo vệ phần sân bên phía tay phải. Một trận đấu được dự báo vô cùng khó khăn với các học trò của huấn luyện viên Firdaus Qasim, đặc biệt là với những gì họ đã thể hiện trước Timor Leste cách đây vài ngày. Trong khi đó thì Thái Lan cũng gặp những trở ngại nhất định khi đối đầu với đội bóng bị đánh giá là yếu hơn Timor Leste. Thực sự thì hiệp 1 U22 Thái Lan đã gặp vô vàn những thử thách đến từ Timor Leste, đội bóng thi đấu ở giải đấu năm nay vô cùng ấn tượng và để lại rất nhiều những cảm xúc. Cơ hội đầu tiên dành cho đội chủ nhà. Trung vệ của đội tuyển Singapore đã thi đấu tập trung và ngăn cản tình huống lên bóng của U22 Thái Lan. Sau đây sẽ là những cầu thủ đá chính của đội tuyển U22 Thái Lan ở trận đấu ngày hôm nay. Chấn giữ khung thành là thủ môn mang áo số 23 Unloet Chomafat, số 5 đội trưởng Ratri Seksan, số 3 Sukasit Batarapon, số 4 là Buafan Chanabach, số 9 là tiền đạo mục tiêu Yosakon, người đã có được cú hat-trick ở giải đấu năm nay. Số 10 là hộ công Thanakarit, số 11 là Sinafop, số 13 Wichai, số 18 Saron Ikhlas, cầu thủ có xu hướng đá biên, và số 22 là Thawachai. Trong khi đó thì bên phía đội hình U22 Singapore, người bắt chính là thủ môn mang áo số 1 Aizin Yazid, đội trưởng mang áo số 10 là Siafis Rashid, số 2 Raul bin Suhaimi, số 5 Theo Jajun, số 6 ông Yuen, số 7 Rahim bin, số 8 Andri Ray, số 11 Junaidi, số 18 Mao Nathan,
cầu thủ trẻ nhất của U22 Singapore ở giải đấu năm nay. Số 20 là Fairuz Ko và số 22 là Tan En Yuan. Tình huống đi bóng của Ikhlas. Ikhlas vào sân ở hiệp thi đấu thứ 2 trong trận gặp Timor Leste và ngay lập tức anh đã tạo ra những nguồn cảm hứng bên phía hành lang cánh trái của đội tuyển U22 Thái Lan. Trong trận đấu mà U22 Thái Lan có được chiến thắng rất đậm 6-1 trước Timor Leste thì Ikhlas cũng là một trong những người đã ghi bàn. Rashid sẽ có một thẻ vàng. Đương nhiên rồi, đây là một tình huống xứng đáng phải nhận thẻ vàng của cầu thủ mang áo số 3 Batarabon, thẻ vàng từ rất sớm. Vừa rồi thủ quân của U22 Singapore đã có tình huống đi bóng vặn sườn. Nếu nhìn vào màn trình diễn của hai đội tuyển ở trận gặp Timor Leste thì rõ ràng U22 Thái Lan có nhiều cơ hội để vượt qua U22 Singapore ở trận đấu này. Singapore sau khi có được bàn thắng mở tỷ số vào lưới của Timor Leste đã không còn là chính mình. Thậm chí ở trận đấu ngày hôm đó thì Timor Leste mới là đội bóng chơi ấn tượng hơn rất nhiều. Nhưng bây giờ thì đội khách đang có một cơ hội rất lớn để có thể tạo ra sức ép về khung thành của Chomafat. Đứng trước bóng là Mao Dathan. Đường chuyền tầm thấp rất bất ngờ. Cơ hội đầu tiên. Cú ra chân vừa rồi là của Asit Junaidi. Singapore đã lựa chọn một tình huống phối hợp đá phạt mà làm bất ngờ hệ thống phòng ngự của U22 Thái Lan. Một pha dứt điểm cực tốt. Bóng bay xa sang khung thành của U22 Thái Lan. Cũng giống như trận đấu gặp Timor Leste, Singapore đã mở màn trận đấu ngày hôm nay với một lối chơi ấn tượng hơn so với đối thủ. Nhưng liệu U22 Singapore có thể duy trì được cảm hứng chơi bóng này hay không? Với Thái Lan thì họ đã có cú đề ba tương đối chậm ở trận mở màn với Timor Leste. Một đối thủ mà rõ ràng xét về tầm vóc thì không thể sánh bằng U22 Thái Lan. Phải đến phút thi đấu chính thức cuối cùng 11, U22 Thái Lan mới có được bàn thắng mở tỷ số. Và sau đó hiệp 2 là một thế trận hoàn toàn thuộc về đội bóng áo xanh sau khi U22 Timor Leste mắc quá nhiều sai sót ở khâu phòng ngự. Không có tình huống phạm lỗi. Vẫn là đợt lên bóng của U22 Singapore. Rashid. Cho đến thời điểm này, sau 6 phút bóng lăn, đội bóng áo đỏ đã có được hai tình huống nguy hiểm về khung thành của Chomafat. Nếu đường chuyền vừa rồi hướng đến vị trí của cầu thủ bên phía cánh phải thì có lẽ cơ hội mở điểm sẽ sáng hơn với các cầu thủ U22 Singapore. Bóng đá nam SEA Games không phải là niềm hy vọng của Ủy ban Olympic Singapore. Và ở trên sân vào lúc này thì một cầu thủ của Singapore đang bị đau. Trận đấu phải tạm dừng. Người đang phải nằm sân là Raul Suhaimi. Ban đầu thì Hiệp hội Olympic của Singapore không muốn điền tên bóng đá nam để tham dự SEA Games 33. Và sau một thời gian đấu tranh thì cuối cùng U22 Singapore mới được đăng ký để tham dự môn bóng đá nam ở kỳ đại hội khu vực lần này. Huấn luyện viên Thawachai đã lên nắm quyền để thay thế cho người tiền nhiệm người Nhật Bản là ông Nishigaya.
Thawatchai là một trong những tiền vệ công nổi tiếng của bóng đá Thái Lan trong quá khứ. Thậm chí huấn luyện viên Thawatchai đã từng ghi bàn vào lưới của đội tuyển Việt Nam, đó là tại SEA Games năm 1999. Một giai đoạn thế hệ vàng của những cầu thủ bóng đá Thái Lan, mà nổi bật nhất là Kiatisak Sinamuang. Một tình huống đẩy người, đó lại là pha bóng phạm lỗi của Pattarabon. Pattarabon đã phải nhận thẻ vàng từ rất sớm, ngay ở phút thứ 3, và khoảng thời gian phía trước sẽ là thời điểm mà cầu thủ mặc áo số 3 của Thái Lan phải thi đấu vô cùng tập trung, và chắc chắn sẽ có những áp lực dành cho người đã phải nhận thẻ vàng, và cũng sẽ có những áp lực khi mà Singapore ngày hôm nay sẽ thi đấu với quyết tâm cuối cùng nếu như không muốn phải sớm nói lời chia tay với SEA Games 33. Pha xử lý của Yosakon, cầu thủ cho đến lúc này là người duy nhất có được cú hat-trick. Thêm một tình huống dứt điểm nữa, cú sút không thành công của Jonan. Trước đó là một pha xử lý rất gọn của cầu thủ áo số 22. Ở cấp câu lạc bộ thì huấn luyện viên Thawatchai đã dẫn dắt tổng cộng 10 đội bóng khác nhau tại bóng đá Thái Lan. Jonan, Asit Bin Junadi. Sau cùng thì một cầu thủ của Singapore đã phạm lỗi. Tình huống va chạm của những người đeo áo số 11. Iklas, pha dứt điểm của Iklas. Hải của Singapore hãy phải đề chừng với Saron Iklas, người có lối chơi bùng nổ ở bên phía hành lang cánh trái của U22 Thái Lan. Một người đã đem lại rất nhiều những giải pháp tấn công cho Thái Lan ở trận đấu với Timor-Leste vào sân hiệp thi đấu thứ 2 thôi. Nhưng Iklas chính là chìa khóa để mang lại một thế trận tấn công ấn tượng hơn và sắc nét hơn dành cho đội chủ nhà. Chomafat là một trong 6 sự thay đổi người của U22 Thái Lan ngày hôm nay. Chanakarit, Wichan, vẫn là Wichan, dứt điểm. Và đây là câu trả lời. Pha bóng đáng chú ý đầu tiên của U22 Thái Lan. Thanakarit đã có mặt trong khu vực cấm địa và tạo ra được áp lực về khung thành của thủ môn bên phía Singapore. Nỗ lực đi bóng đến cùng của Wichan. Nếu so với đội hình xuất phát của U22 Thái Lan, vị trí của Wichan ngày hôm nay trong trận đấu với Timor-Leste thuộc về cầu thủ mang áo số 16 là Pichichai. Fairuz Fazli đang gặp vấn đề ở cổ chân.
bởi ban đầu bóng đá không nằm trong kế hoạch đưa vào các môn thi đấu tại SEA Games 33 của Ủy ban Olympic Singapore, mà tổng thời gian các cầu thủ trẻ của Đảo Quốc Sư Tử để chuẩn bị cho SEA Games 33 không nhiều. Họ chỉ có hơn 5 tháng để chuẩn bị, trải qua một số trận đấu giao hữu kín, có được chiến thắng 1-0 trước Malaysia và hòa không đều trước Philippines. Sau đó thì đoàn quân của huấn luyện viên Firdaus Qasim di chuyển sang các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất và trải qua chuyến tập huấn kéo dài 9 ngày tại Dubai. Nhưng đó cũng không phải là một chuyến tập huấn có nhiều kỷ niệm đẹp, khi mà đội bóng U22 Thái Lan đã để thua 2 trận đấu giao hữu tại đây. Một trong 2 trận thua là trước các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất với kết quả là 0-6. Danh sách đội tuyển U22 tham dự bóng đá nam SEA Games 33 là những cầu thủ từ rất trẻ. Đây là những cầu thủ được lựa chọn để cho một lộ trình phát triển dài của bóng đá Đảo Quốc Sư Tử. Bởi vậy mà SEA Games 33 không phải là mục tiêu của U22 đội bóng nước này hướng tới thành tích cao nhất. Lứa cầu thủ tham dự kỳ SEA Games 33 năm nay là những sao mai và là những tiềm năng của bóng đá Singapore muốn đầu tư trong vòng từ 2 cho đến 3 năm tới. Trước khi tham dự SEA Games 33, bản thân huấn luyện viên Qasim cũng nói rằng ông tin vào quá trình trẻ hóa của bóng đá Singapore. Những cầu thủ tham dự SEA Games 33 cần có thêm những trải nghiệm để họ trở thành nòng cốt trong tương lai của bóng đá nước này. Nhưng những vấn đề mà thất bại của Singapore trước Timor-Leste ở trận đấu mở màn bảng A đã bộc lộ ra quá nhiều những điểm yếu của U22 Singapore. Họ thiếu kinh nghiệm, họ thiếu những cầu thủ có thể xốc lại một tinh thần cho một tập thể đã rệu rã ở trận đấu ngày hôm đó, và họ cũng thiếu đi những cầu thủ có khả năng giải quyết tình huống. Nhưng ít nhất ở thời điểm này, trải qua 1/3 thời gian của hiệp 1, thế trận Kang Sowi ya membuat jarak kali ini hanya 4 poin ya di penghujung set yang kelima. Ya, kita lihat nampak akan mudah bagi High Pass untuk mengambil kemenangan, tapi ternyata Pink Spiders masih berupaya untuk bangkit dan coba mengejar ketertinggalan mereka. Ada upaya untuk memutus momentum yang terjadi dari Pink Spiders. Time out diminta oleh Kim Jong Min. Ya, kita lihat apakah Pink Spiders mampu menjaga performa mereka pasca time out yang diminta oleh High Pass. Ya, tentunya error harus sedapat mungkin diminimalisir oleh para pemain Pink Spiders di ketertinggalan 4 poin. Namun sayang sekali Vinci tadi gagal lakukan serve. Satu strategi time out yang sangat efektif dari High Pass. Betul-betul menghancurkan ritme permainan dari Pink Spiders, di mana ritme serve dari analisa Vinci tadi gagal, servis yang berhasil dia lakukan untuk menyeberang. Dan satu ace justru didapatkan oleh High Pass melalui Kang Sowi. Dan set kelima menjadi milik High Pass dengan 15-9. Ya, penampilan yang begitu luar biasa dari kedua tim hingga harus berlangsung ke set yang kelima. Tapi kita lihat akhirnya High Pass mampu mengambil set yang kelima ini dengan skor besar 3-2. Pertandingan begitu luar biasa. Tentunya selamat untuk High Pass dan aplaus setinggi-tingginya untuk Pink Spiders yang tampil luar biasa di sore menjelang malam hari ini. Dan dengan demikian berakhir sudah
Sự thay đổi người từ rất sớm, sự thay đổi người bất đắc dĩ của Singapore. Trận đấu đang diễn ra không hấp dẫn. Tốc độ của cuộc so tài giữa Thái Lan và Singapore ở mức rất đều. Cả hai chưa bên nào đẩy mạnh và tạo ra những cường độ tấn công. Người sẽ thực hiện pha bóng ném biên này là Kieran Jajun. Chiếc thẻ vàng đang chờ sẵn cầu thủ vừa vào sân thay người, đó là Lut Phai Thi. Người đã bị phạm lỗi là Sharon Islas. Những bước chạy xé gió của Islas, cầu thủ mà chúng tôi đã nhấn mạnh về tầm nguy hiểm ở bên phía hành lang cánh trái của U22 Thái Lan. Người mà đã khiến cho hệ thống phòng ngự của Timor-Leste chao đảo sau khi vào sân ở hiệp thi đấu thứ hai. Sức mạnh của U22 Thái Lan dựa vào nguồn cảm hứng của cầu thủ áo số 10 Thanakarit, sự hiệu quả ở những pha dứt điểm của số 9 Yosakon và hai mũi khoan số 11 Sidafov bên phía cánh phải và số 18 ở bên phía cánh trái là Iklas. Sisa là một tiền vệ phòng ngự. Đây cũng là cầu thủ đã chơi ấn tượng ở trận đấu với Timor-Leste, đặc biệt là trong hiệp thi đấu thứ hai. Thanakarit, người cho đến lúc này vẫn là chủ nhân của pha dứt điểm duy nhất về khung thành của Singapore. Wichan, Idaram Wichan, Thái Lan đang khởi đầu tương đối chậm, và điều mà U22 Thái Lan cần để có thể tăng tốc đó chính là bàn thắng. Bởi sau khi có được bàn thắng và giải tỏa được áp lực trong trận đấu với Timor-Leste, U22 Thái Lan đã thi đấu cực kỳ thăng hoa trong hiệp 2. Yazid đã tiến lên tới tận vòng tròn giữa sân để thực hiện tình huống đá phạt này. Như đã giới thiệu thì bảng B đã khép lại với ngôi nhất bảng thuộc về U22 Việt Nam. Tuy nhiên các cặp đấu ở bán kết của bóng đá nam SEA Games 33 sẽ chỉ được xác định sau khi vào ngày mai trận đấu giữa Indonesia và Myanmar khép lại. Lúc đó thì các cặp đấu bán kết được tổ chức vào ngày 15 tháng 12 mới rõ ràng.
Việc chỉ cần hòa U22 Singapore là Thái Lan sẽ đi tiếp với vị trí nhất bảng A. Điều này cũng phần nào đó tác động tới cách nhập cuộc của U22 Thái Lan. Họ không đẩy đội hình lên quá cao. Nó khác rất nhiều so với cách nhập cuộc ở trận đấu gặp Timor Leste. Thadakarit xoay sở rất khéo. Seksan. Đường chuyền là của Chinafop. Yosakon. Ý đồ khoét biên của U22 Thái Lan đã không thể thành công. Trong pha bóng phối hợp giữa nhóm cầu thủ của Thái Lan vừa rồi có cả tiền đạo mục tiêu Yosakon, người lẽ ra phải xuất hiện thường xuyên hơn trong khu vực cấm địa của U22 Singapore, nhưng cũng đã hoạt động rất rộng để kết nối với các đồng đội xung quanh. Cho tới thời điểm này, cầu thủ đang tạm thời dẫn đầu danh sách ghi bàn của SEA Games 33, Yosakon vẫn chưa có một cơ hội. Chanakarit. Chanakarit là người đã có đường truyền để cho Yosakon mở tỷ số ở trận đấu với Timor Leste. Nhịp xử lý không thành công và sau đó là pha bóng phạm lỗi của một cầu thủ bên phía Thái Lan, lợi thế dành cho Singapore. Khairin. Bóng về lại với Khairin. Bây giờ thì Thái Lan có một cầu thủ đang phải nằm sân. Rất có thể đó là trường hợp của Iklas. Không phải. Người đang bị đau là Imrakon Thawatchai. Tình trạng của Imrakon Thawatchai do chính anh gây ra sau nỗ lực để cản tình huống đi bóng của U22 Singapore. Huấn luyện viên Thawatchai đã từng đóng góp 10 bàn thắng cho đội tuyển quốc gia Thái Lan trong giai đoạn từ năm 1993 đến năm 2004 khi ông phục vụ cho đội tuyển xứ Chùa Vàng. Bây giờ thì đến lượt đội chủ nhà đang đứng trước tình huống phải thay người không mong muốn khi mà Thawatchai là có thể đứng dậy nhưng bước chân thì tập tễnh. Bên ngoài sân thì một cầu thủ dự bị cũng đã sẵn sàng để thế chỗ. Thawatchai Imrakon hiện là thành viên của câu lạc bộ Singha Chiang Rai United. Anh đang thi đấu cho đội bóng này theo bản hợp đồng cho mượn từ BG Pathum. Cách tiếp cận trận đấu quá an toàn của Thái Lan cũng khiến cho chất lượng chuyên môn của cuộc so tài giữa hai đội đang thiếu đi sự hấp dẫn. Singapore thì khát điểm, cần phải thắng, nhưng thực sự thì lực của U22 Singapore cũng không đủ để tạo ra được một thế trận và khiến cho U22 Thái Lan phải lùi sâu. Quả thực U22 Singapore cũng không đủ khả năng để có thể tạo ra những tình huống pressing ở cường độ cao.
khi không đủ khả năng để dồn ép đối thủ thì Singapore cũng vẫn phải lưu ý ở mặt trận phòng ngự. 3 bàn thua mà họ phải nhận ở trận đấu với Timor-Leste đã chỉ ra rất nhiều những vấn đề khi mà sai sót đến từ hệ thống phòng ngự của Singapore là thấy rõ. Bản chất thì U22 Singapore ngày hôm nay cũng đã thay đổi khá nhiều so với trận đấu gặp Timor-Leste. Họ thi đấu với tốc độ luân chuyển trái bóng chậm hơn, đề cao sự an toàn. Đến cả Timor-Leste còn có khả năng ghi được 3 bàn thắng vào lưới của Singapore thì những cầu thủ chất lượng trên hàng công của Thái Lan có thể làm được điều nhiều hơn thế. Mặc dù Yosakon là người đã lập hat-trick, nhưng theo quan điểm cá nhân của tôi thì Iklas là một trong những nhân tố cũng rất xứng đáng trở thành cầu thủ xuất sắc nhất của Thái Lan ở trận đấu ngày hôm đó. Bây giờ thì chấn thương đã khiến một cầu thủ của đội chủ nhà đã phải sớm rời sân. Đó chính là Imrakon Thawatchai. Người vào sân là Phoenix. Cả hai bên đều đã sớm tổn thất lực lượng. Sudan. Một tình huống phạm lỗi từ phía sau cực kỳ nguy hiểm của cầu thủ bên phía Singapore. Lợi thế dành cho Thái Lan. Nhưng tiếc rằng pha xử lý vừa rồi của Yosakon đã không thành công. Số 9 của Thái Lan đã không thể gọt bóng vào trong và tạo ra được những đường chuyền với các đồng đội. Ít nhất có 2 cầu thủ áo xanh đang chờ sẵn. Án phạt nguội dành cho cầu thủ mặc áo số 8 Andrew Ray. Một pha xoạc bóng bằng cả hai chân cực kỳ nguy hiểm. Cú xoạc đã khiến cho Iklas tung người trên không. Phút thứ 30 và tỷ số bây giờ vẫn là không đều. Có thể nói chất lượng của trận đấu này cực nhạt. Silafop. Tình huống xẻ biên rất hay, rất điểm. Đây mới là cơ hội thứ hai của đội chủ nhà. Và cả hai pha dứt điểm của Thái Lan thì thủ thành Yazid đều chơi xuất sắc. Và anh vẫn đang là chốt chặn tin cậy của hệ thống phòng ngự U22 Singapore. Iklas. Hai tình huống chuyền bóng trong biên không thành công của đội báo xanh. Một đường chuyền vào hành lang phía trong của Thái Lan và người đã thực hiện cú sút cuối cùng là Tanakarit. Pha đặt lòng tương đối nhanh nhưng Yazid không bị đánh lừa và không bị khuất phục. Pha dứt điểm của Tanakarit thực sự cũng phải chưa có đủ độ hiểm hóc để đánh bại người gác đền của U22 Singapore.
Thanakarit. Với những cầu thủ có khả năng chơi đầu tốt như Yosakon thì pha bóng cố định này có thể là chìa khóa mở ra bàn thắng cho đội chủ nhà. Thanakarit nhỏ người nhưng có khả năng giữ bóng và xoay sở trong không gian hẹp cực kỳ hay. Thái Lan cũng có một người chơi đầu rất cừ, nhưng bây giờ anh đang ngồi trên băng ghế dự bị. Đó là Pichichai. Pichichai là người đã thực hiện 3 tình huống đánh đầu ở trận đấu với Timor Leste ngay trong hiệp 1. Vẫn sẽ là một tình huống mà U22 Thái Lan tổ chức tấn công về khung thành của đối thủ. Chan. Thanakarit. Không vào. Bóng cuộn nhưng chưa đủ độ chuẩn xác. Quỹ đạo bay của trái bóng có cảm giác còn cách khá xa khung thành của U22 Singapore. Yazid. Khi mà những cầu thủ trên mặt trận tấn công cũng như là các cầu thủ tiền vệ của Singapore chơi không quá nổi bật thì hai tình huống cứu thua của Yazid đã giúp cho người gác đền của Singapore đang là nhân tố chơi nổi bật nhất. Trong danh sách của U22 tham dự SEA Games 33 năm nay, thậm chí họ có 12 tuyển thủ có đủ điều kiện để tham dự SEA Games sau đây 2 năm nữa. Và thậm chí có cả 5 tuyển thủ nằm trong độ tuổi tham dự SEA Games vào năm 2029. Đó cũng là năm mà Singapore sẽ đứng ra để đăng cai kỳ thể thao của khu vực. Trận bây giờ đã thuộc về đội chủ nhà, nhưng thời gian kiểm soát bóng cũng không nói lên sự khác biệt quá lớn về trình độ chuyên môn giữa hai đội tuyển. Wichan mạnh mẽ và sống tốc độ. Wichan không có phạt góc dành cho đội bóng áo xanh.
giờ chỉ có bàn thắng thôi mới giúp cho chất lượng chuyên môn của trận đấu được tăng lên. Đây có phải là một thời cơ dành cho U22 Thái Lan hay không? Đường chuyền rất không tốt. Siafov đã cố gắng để tạo ra một đường chuyền thẳng vào trung lộ. Cơ hội dành cho Singapore, không vào. Bóng tìm đến đúng sang ngang khung thành của U22 Thái Lan. Cơ hội ngon ăn nhất của đội bóng áo đỏ và cũng là của trận đấu cho đến thời điểm này. Pha xử lý cực kỳ hoàn hảo. Động tác lắc người và thoát ra khỏi được sự đeo bám của các hậu vệ Thái Lan. Asit Junaidi đã quá đen đủi ở pha bóng dứt điểm cuối cùng. Đường cong là hoàn mỹ nhưng chỉ có khung thành mới cứu thua cho U22 Thái Lan. U22 Singapore thi đấu ở một tốc độ rất chậm rãi, nhưng trong pha xử lý mang tính cá nhân vừa rồi thì đội bóng đỏ suýt chút nữa có được bàn thắng mở tỷ số. Cũng là một sự khởi đầu chậm của U22 Thái Lan so với trận đấu với Timor-Leste, nhưng rõ ràng khái niệm về yếu tố chậm của Thái Lan là hoàn toàn khác biệt. Wichan trong trận đấu mở màn, Thái Lan tạo ra được cường độ tấn công về khung thành của Timor-Leste, nhưng họ không đủ độ sắc bén. Còn với trận đấu ngày hôm nay cùng U22 Singapore thì cách tiếp cận của U22 Thái Lan là khác hẳn. Trận đầu của Siafov. Đương nhiên rồi, huy chương vàng chính là mục tiêu của bóng đá nam SEA Games với đội tuyển Thái Lan, và thậm chí nước chủ nhà còn mạnh dạn đặt mục tiêu thâu tóm 4 bộ huy chương vàng ở bóng đá nam, bóng đá nữ và futsal nam nữ. Chúng ta xem lại dấu ấn mang đậm chất kỹ thuật của Asit Junaidi. Huấn luyện viên Fidel Qasim, người đang dẫn dắt U22 Singapore, cũng đã có những thời điểm làm việc tại các đội bóng khác nhau ở Thái League. Năm 2018 thì huấn luyện viên Qasim từng là trợ lý của câu lạc bộ Muang Thong United, và sau thì ông chuyển sang để phục vụ cho đội bóng Chainat Hornbill. Vào giữa năm nay, huấn luyện viên Qasim được chỉ định để dẫn dắt U23 cũng như là U22 Singapore. Ông Yuen. Đó là tình huống giữ bóng của tiền vệ trụ bên phía Singapore. Chiếc thẻ vàng dành cho đội trưởng Seksan của Thái Lan. Bàn thắng thì chưa xuất hiện tại Raja Makala, nhưng cho đến thời điểm này của hiệp 1 đã có tổng cộng 4 thẻ vàng được chia đều cho mỗi bên. Tại SEA Games 33 môn bóng đá nam, các trọng tài
được chỉ định là những người không nằm trong khu vực Đông Nam Á. Chúng ta đã có những trọng tài đến từ Uzbekistan và ngày hôm nay người bắt chính là trọng tài đến từ Iran. Đây là điều mà ban tổ chức SEA Games mong muốn tạo ra một sự công bằng và mang đến tính cạnh tranh fair play giữa các đội tuyển trong khu vực. Đã không có được sợi dây liên lạc giữa Tanakarit và X-Class. Hiệp 1 đang trôi dần về phút cuối và chúng ta chưa được thấy một bàn thắng nào. Lúc phai thi cơ hội dành cho Singapore, xử lý chậm mất rồi, thậm chí còn không có một quả phạt góc. Đó là tình huống đi bóng của Jonathan. Một chút lưỡng lự của Jonathan và đã đủ để giúp cho hậu vệ của Thái Lan phá bóng và đã chạm chính chân của Jonathan Diaz ở bên ngang. Lemparan ke dalam. Andrew Au tadi yang melakukan sentuhan terakhir. Coba menyerang dari sisi kiri kali ini Thailand. Umpan ke tengah Seksan. Ya sabar ternyata Thailand. Burapa. Umpan yang cukup baik. Wichan. Oh baik sekali Wichan. Dan kali kesempatan bagi Thailand, namun dilepaskan oleh Sirapov, masih bisa diblok. Dan ternyata sudah ada offside tadi yang dialami oleh Sirapov. Sudah hampir memasuki injury time di pertandingan babak yang pertama. Thailand memang sudah relatif aman untuk lolos, mengingat kemenangan besar yang mereka dapatkan menghadapi Timor Leste. Dan kebetulan Singapura juga kalah menghadapi Timor Leste pada laga pertama. Itu tentu saja sangat menguntungkan bagi Thailand, karena dengan demikian imbang sudah cukup bagi Thailand untuk memastikan diri lolos. Ya, kita lihat sebuah terupas dilakukan kepada Amir Shafiz. Amir Shafiz, oh sudah offside. Kita lihat dari tayangan ulang. Oh iya betul, offside. Dialami oleh Amir Shafiz. Empat menit waktu tambahan di babak yang pertama. Dikirim ke depan. Clearance saja oleh Lutharit. Oh, kita lihat masih belum berhasil serangan dari Thailand. Aizil Yazid bisa untuk mengamankan bola.
Ya, di mana tadi clearance yang sebetulnya gagal tapi beruntung mengarah ke Aizil Yazid. Ya, Aizil. Oh, cukup baik Aizil. Apakah Singapura bisa menghasilkan sebuah progresi serangan? Ya, cukup sulit dan direbut lagi Seksan, umpan ke belakang. Canapan. Oh, umpan yang kurang cermat. Singapura kali ini. Tapi kita lihat bagaimana counter press dari pemain-pemain Thailand juga sangat baik. Ya, pelanggaran. Dilakukan oleh Nathan Mao kepada Sita Bonla. Sita Bonla adalah gelandang yang membela Port FC. Umpan kotak penalti berbahaya, tapi masih menyamping tadi. Sontekan yang dilakukan oleh Canapan. Iya, dan kita lihat juga Canapan walaupun sudah bersiap menyambut bola, tapi posisinya itu sedikit kurang pas, yang membuat dia harus kehilangan bola. Terlepas tadi, tapi ada corner kick yang dapat lepaskan. Ya, dan goal kick ternyata. Tidak ada sentuhan yang dilakukan oleh Aizil Yazid. Ya, kali ini pertandingan sudah hampir selesai untuk babak yang pertama. Dan lemparan ke dalam kembali didapatkan oleh Thailand. Sirapov melakukan lemparan. Burapa, Sirapov. Umpan ke tengah. Dan kita lihat bagaimana wasit sudah meniup peluit tanda berakhirnya babak pertama. Di mana untuk sementara skor 0-0, masih kacamata, belum ada gol. Dan tentu saja kita akan menyaksikan babak kedua sesaat lagi, dan saya akan istirahat sejenak untuk kembali 15 menit lagi. Ya, kita kembali untuk menyaksikan laga antara Thailand menghadapi Singapura, di mana untuk sementara skor masih 0-0. Dan kita akan tentu melihat bagaimana eskalasi dari pertandingan ini. Mengingat sekali lagi saya ingatkan kalau Thailand ini sudah hampir pasti lolos, sedangkan Singapura hampir pasti tersingkir. Dan kita melihat ada pergantian pemain. Pataport yang tadi sudah mendapatkan kartu kuning digantikan oleh Chanon Tama. Ini juga pemain yang bermain di Patum BG. Ya, Andrew Au umpan ke depan. Ya, kembali Thailand menguasai bola.
Memang Thailand ini adalah tim yang tampil cukup taktis dan lumayan menghibur bisa dibilang permainan dari Thailand. Dengan umpan kaki ke kaki tapi juga sering dikombinasikan dengan long ball. Ya Singapura kali ini. Ya Singapura sendiri kalau ingin lolos sangat berat memang. Mereka minimal harus menang 3-0 dan itu menghadapi Thailand. Dan ini kita lihat Raul Suhaimi umpan kepada Andrew Au. Raul Suhaimi. Ya ada pelanggaran yang dilakukan oleh Yotsakorn Burapa. Ya, Singapura kali ini. Kieran Theo kerjasama yang cukup apik, tapi sayang sekali umpan yang terlalu sloppy tadi atau kurang dari Kieran Theo. Ya, kembali menguasai bola kali ini. Ya, umpan ke depan. Gila, kita lihat Singapura umpan ke tengah. Oh ya, dan kita lihat ada pemain yang coba diberikan operan namun sudah terjatuh. Oh, ada dorongan kita lihat. Jonathan, Kieran Theo, umpan kepada Andrew Au. Kembali kita lihat Singapura juga tampak tampil lebih baik ketimbang ketika menghadapi Timor Leste, di mana pertahanan mereka begitu mudah untuk ditembus, terutama di sisi flank. Ya, sebuah long ball tadi dilepaskan oleh Seksan. Kali cukup berbahaya bagi Singapura. Ada cutback yang masih bisa untuk dihadang. Hairin, Jonathan, oh tidak ada pelanggaran. Kali ini Thailand coba melakukan serangan, coba mencari gol pertama dan peluang emas didapatkan, dan sebuah penyelesaian yang sangat dingin dan sangat manis dilakukan oleh Sirapop Wandi untuk membuat Thailand unggul 1-0 atas Singapura. Lagi-lagi ada kelengahan dari Singapura, di mana bola yang mereka kuasai direbut di tengah dan serangan cepat langsung dilakukan oleh Thailand. Sirapop yang akhirnya menjadi finisher di kesempatan kali ini 1-0. Dan ini adalah visi yang cukup baik tadi ditunjukkan oleh main Thailand yang memberikan umpan kepada Sirapop. Ikhlas tadi yang memberikan assist. Ikhlas Sanron membuat tim negeri Gajah Putih untuk sementara unggul 1-0 atas Singapura yang tentu saja terancam menjadi juru kunci di grup A. Ini kita lihat Sirapop Wandi, main yang tentu saja membela Chonburi FC, posisi sebagai inverted winger. Dan kita lihat bagaimana tadi serangan hampir saja kembali dilakukan oleh Thailand, tapi bisa direbut. Ya, kembali gagal serangan dari Thailand. Chanapat kembali kepada Chomapat. Chomapat masih menguasai bola. Chanontama, switch play dilakukan. Umpan yang begitu baik. Ya, umpan dilakukan oleh Sirapop dan kali kembali memasuki kotak penalti dan sebuah finishing begitu indah dari Yotsakorn Burapa
2-0 dalam waktu yang cukup cepat di babak yang kedua. Yotsakon Burapa. Ini adalah gol keempatnya di SEA Games 2025, di mana pada pertandingan menghadapi Timor Leste dia mampu mencetak hat-trick, dan kali ini gol kedua dari Thailand disumbangkan oleh pemain nomor punggung 9 ini, Yotsakon Burapa. 2-0 untuk Thailand. Main yang lahir di Chantapuri dan kali ini bermain di Hogang United yang tentu saja bermain di Thai League 1. Ya, sangat luar biasa, sangat baik. Penyelesaian akhir dari Yotsakon Burapa dan melakukan selebrasi shiu ala Cristiano Ronaldo dia. 2-0. Lemparan ke dalam dilakukan kali ini oleh Singapura, oleh Kieran Theo. Ya, kita lihat Enong mendapat kartu kuning. Oh, mampu direbut Seksan kali ini. Counter attack dilakukan Seksan. Berbahaya bagi Singapura. Apakah ada gol ketiga bagi Thailand? Tapi ada pelanggaran yang jelas cukup layak diganjar kartu kuning. Kieran Theo. Stop promising attack kembali dilakukan, atau kembali terjadi di pertandingan ini. Tadi Patapon di babak pertama juga melakukan pelanggaran SPA atau stop promising attack. Kali ini Kieran Theo juga melakukannya. Dan yang dilanggar adalah Ikhlas. Ikhlas Sanron yang tadi juga menyumbangkan 1 assist di gol yang pertama yang dicetak oleh Sirapop Wandi. Tiga pemain menghadapi bola, ada Ikhlas dan juga ada pemain lainnya, yaitu Tanakrit. Ya, Tanakrit, Yotsakon, Ikhlas dan juga Sirapop berempat menghadapi bola. Posisi yang cukup ideal. Ya, seperti Yotsakon yang akan mengambil, tapi kita akan lihat lagi itu saja. Yotsakon dan Ikhlas menghadapi bola. Yotsakon Burapa. Wow! Tendangan bebas yang luar biasa dari Yotsakon Burapa membuktikan betapa penyerang ini betul-betul memiliki daya bunuh yang sangat baik, sangat mematikan, dan sudah 5 gol dia ciptakan di SEA Games kali ini. Yotsakon Burapa betul-betul seorang bunuh berdarah dingin yang dimiliki oleh Thailand. Luar biasa Yotsakon Burapa. Tendangan bebas yang luar biasa dimiliki oleh Yotsakon atau dilakukan oleh Yotsakon Burapa. Sangat wajar kalau dia terus diandalkan di tim nasional Thailand Under 22. Thailand unggul setelah tadi bisa dibilang mereka cukup kesulitan di babak pertama, tapi di babak kedua setelah Sirapop mampu mencetak gol,
Semuanya seperti terbuka bagi Thailand. Ya, dan jangan lupa SEA Games tiba, saatnya kita jadi juara. Untuk Anda pelanggan setia K-Vision, ayo dukung timnas sepak bola Garuda Muda dan atlet lain. Kebanggaan kita dengan berlangganan paket SEA Games seharga Rp59.000. Jangan lewatkan keseruan dan euforia SEA Games 2025 mulai 9 hingga 20 Desember di channel Sportstar 1 dan atau sampai channel Sportstar 4. Yuk buruan aktifkan paketnya sekarang juga. K-Vision on terus. Ya, 3-0 kali ini. Canon umpan ke depan, ya umpan kepada Ponek, ya, umpan ke tengah, dan kita lihat passing ke depan masih dikuasai oleh Tadakrit. Ya, kita lihat Ikhlas juga diberikan free roll nampaknya. Di timnas U22 kita bisa melihat bagaimana daya jelajah dari Ikhlas ini begitu luas. Rupas dilakukan. Ikhlas melakukan crossing, dan kali ini kesempatan yang belum bisa dimaksimalkan oleh Sirapov. Sundulan yang masih terlalu tinggi dari Sirapov. Hampir saja mencetak brace dia. Ya, Singapura kali ini. Ya, kembali Thailand menguasai bola. Raul Suhaimi. Long pass dilakukan. Ya, Singapura betul-betul kesulitan kali ini. Mereka betul-betul dikurung oleh Thailand. Dan sama sekali belum memberikan serangan berbahaya ke gawang Thailand yang dikawal oleh Chomapat. Andrew Au melakukan lemparan ke dalam. Clearance saja ke depan. Ke Thailand kembali. Tadakrit. Umpan diberikan. Pressing yang luar biasa. Tapi ada pelanggaran yang harus dilakukan oleh Khairin Nadim, atau maksud saya oleh pemain bernomor punggung 11 yaitu Nur Asis. Ya, build up coba dilakukan oleh Singapura yang tampak babak belur di SEA Games kali ini. Khairin Nadim masih menguasai bola. Umpan ke belakang, ada Andrew Au, Raul Suhaimi pada Kieran Theo. Ya, Kieran Theo pelanggarannya tadi yang akhirnya membuat Yotsakon Burapa mencetak brace melalui sebuah tendangan bebas yang sangat indah dan mampu menghujam gawang Aizil Yasin. Umpan ke depan. Kali ini kembali coba mengancam Yotsakon Burapa. Dibayang-bayang oleh Kieran Theo. Back heel dilakukan. Yotsakon. Sirapov
Kita lihat sebuah serangan yang gagal. Jadi clearance. Coba menyerang kali di Singapura. Oh, kita lihat berbahaya. Bisa di clearance, corner kick. Clearance tadi dilakukan oleh Chanapat. Oke, berbahaya. Masih bisa ditangkap. Oh, kita lihat ada collision yang dilakukan. Atau yang terjadi maksud saya. Antara Jonathan dan juga penjaga gawang dari Thailand, yaitu Chomapat. Kita lihat long ball dilakukan. Lemparan ke dalam. Ikhlas melakukan lemparan. Oh, gagal menguasai bola Ikhlas. Lemparan ke dalam didapatkan. Oh, pelanggaran dilakukan oleh pemain Singapura terhadap Chanapat. Diberikan juga kepada Canon oleh wasit. Ya, kita lihat bagaimana pressing tinggi coba dilakukan oleh Singapura. Oh, kita lihat umpan ke depan yang masih bisa di clearance oleh Kieran Theo. Ya, ini kita lihat Amir Syafis Rashid. Ya, umpan ke kanan. Dia coba mengancam lagi kali ini. Sita.
baik kita lihat, tapi masih bisa dipotong tadi oleh Yuenong. Tendang ke depan, dikuasai oleh Canon. Ya terupas coba dilakukan, berbahaya kali ini Seksan, dan sebuah umpan yang masih belum bisa dimaksimalkan oleh Tanakrit karena ada blocking yang dilakukan oleh pemain Singapura tadi. Oh, ikhlas luar biasa. Ya, dan goal kick didapatkan. Iya, kita lihat di sini Tanakrit yang coba atau tinggal melakukan tap in sebetulnya, tapi di sana ada Raul Suhaimi yang melakukan blok. Ya, Tanakrit digantikan nampaknya, dan juga Nur Asis digantikan di Singapura, digantikan oleh pemain bernomor punggung 21 yaitu Harith Danis Irwan. Ya, Tanakrit juga tadi digantikan. Ya, Singapura kali, atau maksud saya Thailand kali ini coba melakukan serangan dan ya Yotsakon melakukan pelanggaran. 5 gol sudah dicetak Yotsakon Burapa pada SEA Games 2025. Dan ini Canon yang tadi menggantikan Patapon. Aizil Yazid. Aizil Yazid, umpan ke depan. Ya, Kakana juga diganti, atau maksudnya Canapats diganti oleh Kakana. Ya, build up coba dilakukan oleh Thailand. Long pass. Oh, kita lihat Kakana memberikan umpan yang sangat baik ke Tanakrit. Ya, dan tadi Tanakrit ternyata belum diganti ya. Canapats yang diganti. Ya, Tanakrit tadi hampir saja mampu mencetak gol keempat bagi Thailand di pertandingan ini. Jonathan. Girenteo. Raul Suhaimi. Girenteo. Umpan ke kiri. Masih cukup sabar main belakang Singapura untuk mengirim bola ke depan. Tapi waktu memang tidak banyak bagi Singapura, dan otomatis dengan ketertinggalan 0-3 ini peluang mereka untuk lolos tinggal membutuhkan keajaiban. Karena mereka harus menang dengan selisih 3 gol, dan ini mereka tertinggal 3 gol. Menyerang dari kiri kali ini. Oh, sangat baik. Ya, pelanggaran.
Kita lihat kesempatan bagi Singapura. Tapi beruntung ada clearance. Oh, sebuah terupas berbahaya bagi kali cutback yang terlalu mudah untuk dipatahkan. Umpan yang cukup baik. Yotsakon Burapa. Terupas dilakukan dan oh, kita lihat sayang sekali. Tanakrit tadi yang kehilangan bola tadi, dia coba untuk memberikan umpan lagi. Sedikit ragu-ragu dia, saya lihat, antara memberikan umpan atau mencoba syuting. Jadi tak adalah peluang dari Tanakrit yang mampu melewati Raul Suhaimi. Tapi sayang sekali penyelesaian yang masih belum sempurna. Lihat Wenong tadi mengalami kesakitan dan harus ditandu keluar lapangan oleh tim medik. Dan saya juga kembali untuk mengingatkan kalau SEA Games sudah tiba, saatnya kita jadi juara. Untuk Anda pelanggan setia K-Vision, ayo dukung timnas sepak bola Garuda Muda dan atlet lain kebanggaan kita dengan berlangganan paket SEA Games seharga Rp59.000. Gratis paket celing 30 hari. Jangan lewatkan keseruan dan euforia SEA Games 2025 mulai 9 hingga 20 Desember di channel Sportstar 1 sampai Sportstar 4. Yuk buruan aktifin paket sekarang juga. K-Vision on terus. Ya, kembali Thailand menguasai bola. Tanakrit atau Ikhlas maksud saya. Nyaris kehilangan bola tadi. Canapac umpan ke kanan. Ya, pertandingan sudah memasuki menit 75. Kerjasama yang cukup baik, kaki ke kaki yang begitu bagus. Canon umpan ke depan. Ya, dan kali ini Kakana terupas kepada Tanakrit. Tanakrit kali ini berhasil untuk menaklukkan Aizin Yassin, tapi sudah terjebak dalam posisi offside ya. Masih belum berhasil mencetak gol. Padahal tadi kita lihat umpan yang sangat baik dari Kakana. Dan Tanakrit mampu melakukan penyelesaian akhir dengan sangat dingin. Sayang, dia sudah terperangkap dalam posisi offside. Ya, belum berhasil Tanakrit dan ada pergantian pemain di mana Andrew Au digantikan oleh Andi Rifki Hashim nama panjangnya. Oh, kita lihat. Oh, mampu
mampu direbut untungnya. Ya, serangan kali coba dilakukan oleh Singapura. Ya, dan tentu saja kita berharap Indonesia besok bisa memastikan lolos. Walaupun tidak mudah memang. Karena minimal kita harus bisa menang dengan selisih 3 gol. Menghadapi Myanmar. Ya, dan kali ini serangannya cukup berbahaya. Tapi sayang sekali penguasaan yang kurang baik dari pemain Singapura. Membuat gol belum tercipta untuk Singapura. Ya, sayang sekali sebuah kontrol yang kurang bagus dari Nathan Mau tadi. Dan di clearance saja. Ya, lemparan ke dalam kali ini. Amir Syafis, Rashid, throw in. Sayang sekali. Sebuah long pass kepada Kakana. Masih ada defense yang cukup baik dari Raul Suhaimi. Ya, kita lihat bagaimana Raul Suhaimi memang kerja cukup berat untuk bisa menghadang pergerakan dari Tanakrit. Kembali kita lihat Singapura. Ya, progresi serangan coba terus dicari oleh Singapura. Ya, kembali Thailand kali ini. Umpan yang masih bisa diintercept. Andi Rifki. Dan sebuah umpan ke depan yang masih belum sampai. Ada defense yang cukup baik tadi dari pemain Thailand. Chanon. Direct ball yang kurang baik, tidak ada yang dituju. Ya, tinggal tersisa sekitar 11 menit pertandingan di babak yang kedua. Mana 3-0 keunggulan untuk Thailand. Iya, kali ini kembali Thailand. Si Rapop kehilangan bola. Defense yang cukup baik dari Singapura. Ya, dan di clearance saja bola. Ya, dan kita lihat Ikhlas digantikan oleh Cawanwit Sailau. Ini adalah pemain yang bermain di Prime Bangkok, usia 21 tahun. Dia yang tentu saja mudah untuk bisa diantisipasi. Ya, serangan cepat coba dilakukan. Seksan terlepas. Tapi masih ada cover yang cukup baik. Ya, kehilangan bola kita lihat. Main Singapura nomor
punggung 21, yaitu Harit Irwan. Oh, kerjasama yang kurang baik. Oh, kita lihat ada pelanggaran. Ada pelanggaran yang dilakukan oleh Ajay Robson kepada Tanakrit, yang memang sangat berbahaya ketika dia menguasai bola. Seksan. Oh, kita lihat umpan yang sangat baik. Kakana. Masih belum berhasil Kakana. Ya, Thailand kita lihat masih terus melakukan ball possession. Ya, umpan ke depan, coba menyisir sisi kiri pertahanan dari Singapura. Kakana. Ya, visi permainan dari Kakana memang juga sangat baik. Tadi beberapa kali dia bisa memberikan kipas atau umpan kunci. Ya, masih menguasai bola kita lihat. Sirapop. Oh, ada pemain Thailand yang tergeletak, kita lihat kram tampaknya. Ya, kita lihat dan ada tarikan memang yang dilakukan kepada Sita. Kita lihat Amir Syafis yang mencetak gol ke gawang Timor Leste. Berarti baru 1 gol yang dicetak Singapura. Sedangkan Indonesia belum mencetak gol. Setelah kalah 0-1 kemarin atau beberapa waktu lalu menghadapi Filipina. Melalui gol yang dicetak oleh Banatau Abang. Dan kita lihat bagaimana Sita harus ditarik keluar terlebih dahulu. Build up kali ini coba dilakukan. Canon. Sirapop memberikan umpan. Oh, Tanakrit kali ini. Tanakrit kembali melakukan tusukan tapi beruntung masih ada Andi Rifki di sana. Ya, Andi Rifki yang mampu menghadang pergerakan dari Tanakrit. Tanakrit mengambil tendangan sudut. Sudah dilakukan. Tanakrit. Tanakrit crossing. Masih bisa dihadang. Dan kembali kita lihat Thailand menguasai bola. Sirapop crossing juga. Tapi kita lihat kemelut terjadi. Tapi masih bisa selamat gawang dari Singapura. Kita lihat bagaimana Raul Suhaimi tadi. Dan akhirnya betul-betul di clearance oleh Lut Harit. Umpan yang cukup baik sebetulnya, tapi masih bisa dihalau oleh Raul Suhaimi.
Petrupas. Kesempatan kali ini Seksan memberikan umpan ke kotak penalti tapi di clearance. Mampu direbut. Ya, cukup baik tadi kita lihat Jonathan yang masih terus dipertahankan di lapangan. Umpan ke depan. Masih bisa di back pass oleh Picitai tadi atau Picicai maksud saya. Sangat baik. Kali ini sebuah umpan. Yotsakon Burapa memberikan umpan tarik. Dan Tanakrit shooting. Masih menyamping Tanakrit. Peluang demi peluang didapatkan oleh Tanakrit. Switch it up, change it around a little bit to make sure he gets the score right there. Third and final run right there. Paris is high, Singapore is high, but I mean you can see he's already basically in the finals, so we're gonna see it for sure. Right there, 58.70, stepping it up right there, Paris. All right, standing by, coming up with our next skater, coming from Indonesia, UC. Stand by UC, we got the thumbs up. UC, are you ready, brother? Let's go, whenever you're ready, let's do this. มาครับหลังสุดท้ายของนักกีฬาจากอินโดนีเซียครับ UC back fireball. Sucking in on that one. Cleaver ตรงคอร์เนอร์ครับ Nolly back side ของ AG. Ya, kita kembali ke pertandingan di mana 3-0 kali ini. Dan mohon maaf jika ada kesalahan teknis tadi. Dan yang jelas 3-0 kali ini Thailand mengungguli Singapura. Seluruh gol yang dicetak oleh Thailand itu terjadi pada babak yang kedua. Additional time 4 minutes หมดเวลาการแข่งขันครึ่งหลัง4 นาที Ya, kali ini Singapura coba mencari gol hiburan mereka. Oh, kita lihat umpan yang masih bisa dihalau oleh Sirapop. Sirapop Wandi yang tadi ke belakang untuk membantu pertahanan juga. Sepak pojok akan dilakukan oleh Amir Syafis Rashid.
Sepak pojok. Oh, kita lihat tendangan yang luput tadi. Kali ini serangan cepat. Masih mencari gol keempat Thailand. Dan sebuah terupas dilakukan. Dan kali ini sayang sekali Tan Akrit masih gagal. Tapi masih ada serangan. Oh, gagal. Percobaan serangan yang tadi dilakukan. Tapi menghasilkan corner kick. Yotsakon Burapa tadi ternyata. Tan Akrit. Sirapov. Ya, kita lihat wasit menghentikan laga. Menghentikan pertandingan. Tampaknya ada offside tadi yang dilakukan pemain Thailand. Raul Suhaimi. Ya, tinggal 2 menit lagi. Ya, pelanggaran jelas dilakukan tadi oleh Sita kepada Jonathan. Yang jelas Vietnam sudah lolos, Thailand juga sudah dipastikan juga boleh dibilang. Dan juga Filipina yang sudah lolos sebagai juara grup C. Atau maksud saya grup B. Ya, karena Filipina sudah mengalahkan Myanmar dan juga mengalahkan Indonesia. Itu yang membuat Filipina lolos sebagai juara grup dan runner up hanya 1 yang lolos dari 3 grup. Dan untuk sementara runner up terbaik disandang oleh Malaysia, namun masih ada kesempatan bagi Indonesia mengambil predikat itu. Dan sebuah terupas kali ini, dan Yotsakon memberikan umpan yang sangat manis. Sayangnya masih belum mampu untuk dimanfaatkan dengan baik oleh Chawanwit Saileo. Ya, umpan yang sangat bagus, unselfish play dari Yotsakon Burapa. Ya, sebentar lagi pertandingan akan berakhir. Iya, dan akhirnya pertandingan cabang sepak bola SEA Games laga terakhir grup A antara Thailand menghadapi Singapura berakhir, di mana Thailand menang dengan skor 3-0 dan lolos ke babak semifinal dengan cara yang begitu sempurna. Mereka mencetak 9 gol selama babak penyisian dan hanya kebobolan 1 gol. Dan tentu saja besok Indonesia akan bermain. Kita berharap tentu saja tim Merah Putih, tim Garuda Muda mampu menyusul Thailand, Vietnam, dan juga Filipina yang sudah memastikan diri lolos. Dan Yotsakon Burapa mencetak 2 gol dan Sirapov mencetak 1 gol, yaitu gol yang pertama. Dan jangan lupa untuk terus menyaksikan rangkaian hajatan SEA Games 2025 Thailand hanya di jaringan Sportstar. Dengan demikian saya Daneswara serta segenap kru yang bertugas mengucapkan terima kasih. Selamat malam dan sampai jumpa lagi.